the crazy shit I did tonight, those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Hey, hey, do-do-do-do-do. Yeah, yeah, do-do-do-do-do. Hey, hey, do-do-do-do-do. Yeah, yeah, do-do-do-do-do. All the crazy shit I did tonight, those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Hey, hey, do-do-do-do-do. Yeah, yeah, do-do-do-do-do. Hey, hey, do-do-do-do-do. Yeah, yeah, do-do-do-do-do. Late, but I don't mind. It's getting late, but I don't mind. It's getting late, but I don't mind. It's getting late, but I don't mind. All the crazy shit I did tonight, those would be the best memories. I just wanna let it go for the night. That would be the best therapy for me. Hey, hey, Alo alo, hello, xin chào 500 anh chị em của thế giới anime nhé. Và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau quay trở lại đây để cùng xem cái chung kết thế giới vòng loại Sacramento thôi anh em. Hôm nay chúng ta sẽ cùng xem là những cái tuyển thủ chuyên nghiệp của cái khu vực này họ sẽ chiến đấu như thế nào nhé anh em nhá. Thì xem cái này chúng ta sẽ để xem là những con Pokemon nào nó đang hot ở trong beta hiện tại và build team cho nó dễ anh em ạ. Rồi trước khi vô buổi livestream thì anh em nhớ để lại cho tôi một like phát nha. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Rồi bây giờ thì tôi đi bật cái quạt tí đã anh em ạ. Nóng quá. Rồi. Tôi sẽ vô màn hình luôn nhé anh em nhé. Đây. Anh em có thể thấy là trong cái ngày thi đấu đầu tiên thì nó kéo dài tầm 8 tiếng anh em ạ. Rất là dài. Ủa lag thế. Đây là danh sách của các tuyển thủ này. Ủa? Có Go Figure này. Có Go Figure anh em ạ. Chúng ta sẽ đến với lại là game thi đấu đầu tiên ở row thứ 3 giữa hai tuyển thủ là Kilea Living House và Aaron Brock. Hai bên thì tôi đều thấy là đều có Ogre anh em ạ. Rồi chúng ta sẽ đến với lại là game thi đấu đầu tiên đi. Team của Kilea thì có con làm đỗ này và Wedding. Còn team của Aaron Brock thì có Hitchen và Landorus luôn. Ủa, Intimidate vẫn hoạt động anh em ạ. Ủa, con Wedding này tại sao Intimidate vẫn hoạt động ta? Vậy là con Wedding không có ability là Neutralizing Gas. Nay em bị mất điện thoại xàm vãi, em buồn quá. Đen thôi, đỏ thì vẫn thế. Nói chung là của đi thay người. Hãy nghĩ trong sáng lên. Rồi. Stomping Tantrum đã bị predict bởi Rotech U-turn để switch Pokemon này. Ogre. Cho Ogre nào. Ra Pong. Ô, còn Landorus đeo cái đồ gì kìa? Anh em nhìn đồ của con Lando ấy. Đồ gì mà nó có một cái giống như một cái khiên.
Landorus having locked itself into stomping tantrum, Ogrepon feels pretty safe here, especially staring down the Heatran as well as a Sụp luôn, Terra lên sụp luôn. very type Terra type on Heatran, which has been rising in popularity, which could remove the weakness from the. Còn Ogre mà có shot đen thì chứng tỏ là nó sẽ build nhiều vào thủ ấy. Should it land? Còn Guarding bây giờ Will Whip. Will Whip lăn đổ. Không Will Whip đổi mon, ok. Intimidate lăn đổ tiếp. Á, Intimidate bây giờ với tác dụng này. Intimidate lúc nãy tôi thấy một cái Intimidate được kích hoạt mà bây giờ lại bị được kích hoạt tiếp. Ngáo đỡ vãi. Embody aspect này. Con này thì đã có này. Wedding mang Necho thì đấy tôi mới nói là hơi khó hiểu. Lúc ở cái tên đầu tiên tôi rõ ràng tôi thấy Intimidate được kích hoạt một lần mà. Stomping tan trầm này. Lại bị Ridic. Hitway khá là đau. Chụp luôn. Đập truy. Chắc cái khiên giữ AB lại được. Có thể cái khiên này tôi chưa bao giờ tôi thấy cả. Một cái item lạ vãi. Sụp luôn. Ủa định vậy. Sợ cái gì không biết. Bong luôn. Đây. Bong. Lại còn critical hit nữa. One hit KO. Con Lando bị trừ 2 attack mà sao Stomping tan trầm vẫn đau nhỉ? À, Stomping tan trầm nó nhân đôi sát thương các bạn ạ. Lúc nãy Stomping tan trầm vào vị trí của con Lando ấy, nhưng mà không có hiệu quả vì Lando hệ bay mà. Lần sau sử dụng Stomping tan trầm thì nó đã được nhân đôi sát thương rồi. Cảm thấy sát thương khá là to mặc dù bị trừ 2 attack. Nó tên là Ability Shield. Đó. Tôi nói nó hình dạng giống cái khiên mà anh em. Nhìn lạ vãi nồi. Này theo. Này theo Alola. Bong. Ủa? À, đang bị trừ ability anh em ạ. Còn này theo nó bị giữ ability Snow Golden nên là nó không gọi bão tuyết được. Giờ không bão tuyết được thì nó sẽ không thể bắp Aurora Veil. Iron Hand ra ngoài này. Free the Ride. Không đủ đam. Đam béo á. Bong. Đau vãi nổi. Shot đen lên cứ bong một phát là một mạng anh em ạ. Will whip luôn. Hay vãi. Cái chiêu Ivy Cucho ấy là nó sát thương, Terra nước lên sát thương của nó đã to rồi, nó lại còn shot đen lên. Tăng 2 bậc attack, nó gõ con nào chỉ có to đầu. Tuy nhiên thì con Ogre bây giờ đang HP thấp quá. HP hơi thấp. Killea đang có rất là nhiều lợi thế với 4 Pokemon trên sàn này. Stomping tan trầm à? Thôi thắng rồi. Killea thắng. Killea chắc chắn thắng. Tại vì là con Aaron, à quên, con Lando của Aaron là đeo choi.
Đeo choi mà đã bị khóa Storming tan trầm rồi thì làm gì có cái gì để ăn con lan đỗ này. Đấy, làm gì có cái gì để ăn con lan đỗ này. Lấy cái nồi để ăn à. Đấy, bị khóa Storming tan trầm rồi. Mà cái con Iron Hand với con Iron Hand versus lan đỗ thì không cần nói, ai cũng biết là thằng nào thắng. Game 1 có kết quả anh à. Game này thôi tua nhanh thôi. Có kết quả rồi. Đấy, cancel luôn rồi này. Đánh kiểu gì được nữa. Định mệnh đi đánh giải mà còn đùi ạ. Vãi cả lon. Đi. Má đời. Hề. Rồi chúng ta sẽ đến với lại là game thi đấu thứ hai đi. Kile thì vẫn là tiếp tục là cặp Wedding và lan đỗ. Ok. Vẫn là cái ability siêu. Còn Aaron Rock thì chúng ta có King Gambit và theo Alolan. Landorus Therian. Weezing on the other hand in a much better spot. You could use a poison type attack at the Side Tails or try to burn the King Gambit, but I think a much nicer play this time for Aaron. I think leading a situation where he's going to be able to control the beginning of the game a little bit better. Yeah, this may be a situation where we also see the Fire Terra type on King Gambit come into play. Weezing is not able to go for a Will-O-Wisp safely on. Lan đỗ về này. Ai ra? Cái con Wedding nó khóa mất cái gì nhỉ? Nó khóa mất cái gì tôi cũng quên rồi. Nó khóa mất cái Defiant anh em ạ. Làm Intimidate mất mẹ tác dụng. Cười vãi. Không có đam. Shot đen. Cùng Will Whip. Will Whip là ngon rồi. Giờ no warning cũng hoảng. Quá toàn ability quan trọng. Hồi hôm qua em kêu không có máy chơi game Pokemon, mà hôm nay ông cậu bên Mỹ về mua máy cho luôn. Thế á, ghê vậy sao? Chúc mừng em vì đã có máy chơi game nhá. Setting up a position where this King Gambit may be able to get off an attack without fear of Will-O-Wisp by using the fake out from Iron Hands, as the Will-O-Wisp does connect into that protect and a little bit of damage, a little bit of chip damage from that. Con King Gambit có sức cấp pin mà chưa thích xài nhờ. Ông Aaron tên này game này đánh hay này. Aaron tên này đang đánh địa lợi thế nhiều vãi nồi. Fluttermane, so King Gambit sitting pretty here. Can't get a boost from its special defense, or a special defense drop increasing its attack, but at least it doesn't have to worry about damage too much. Unfortunately, its damage is also going to be reduced as Landorus coming in, weirdly successfully hitting another intimidate as King Gambit, reducing its attack back to the base level, and now Iron Hands to -1. Fake cao, ok. Shot đen, ôi ơi, tham thế. That means that King Gambit is back at +2, so sitting pretty well here. The ability to actually deal some good damage. Tham. Pokemon. Fake out has been used, which means that there is like Weezing will be able to get off a Will-O-Wisp, so maybe some protection. Đủ má, shot đen 2 lần cộng 4 attack. Iron Hand's not really threatening any damage to this Pokemon. The Will-O-Wisp is really obvious. There's not way to stop it. You kind of have to protect King Gambit, bring something in, threaten a little. Trừ 2 à? Vậy tính ra là được cộng 2 đúng không? 2 intimidate anh em ạ. Vẫn đầu tay à? Cộng 2 attack nhưng mà vẫn chưa đột phá được, vẫn chưa đánh được. Meaning that Kyle definitely was going to be able to switch out the Landorus to cycle those intimidates over and over and over and over again. Yeah, we're really seeing the power of U-turn. It's been kind of a theme in this format. Fluttermane is going to be what comes out here. I thought that was a pretty clear one where it's up pinning the Ninetales. We're back to the situation we saw before. Will Whip nhưng mà không có tác dụng. Fluttermane check Ninetales, Weezing facing down this King Gambit. Still gonna dish out a whole bunch of khóa ability rồi ấy, nhưng mà con Lando này nó đeo cái ability siêu kìa.
ability siêu nếu mà theo tôi suy đoán thì nó sẽ làm cho nó có tác dụng là bảo vệ Pokemon khỏi các tác dụng của các ability khác, nên là Intimidate nó vẫn có thể kích hoạt được. Có máy mà không biết cải game á, phải có tiền mua game chứ mấy em. Có cái Pokemon Airshop ấy, em lên Pokemon Airshop để mua game. Thiếu quái gì game đâu. Icy Win và lan đỗ mà lại lan đỗ không chết kìa. Điều đó chứng tỏ gì? X4 X4 mà lại có Stab Move mà không chết, chứng tỏ là con này theo này SP tách quá thấp. Anh em ạ, chắc là build full tanh, full tốc full tanh. Hai lão này đánh game này nhây vãi nổi. Thực sự đánh nhây. Chưa giết được con nào luôn. Lại shot đến tiếp này. Con King Gambit này chưa bị burn nữa. Con này. Ủa? Con Wedding sao tốc chậm vậy? Cộng 3 attack nhá. Con Wedding sao tốc chậm hơn con King Gambit ta? King Gambit tôi nhớ là tốc chậm lắm mà. Chả biết build con Wedding kiểu đờ gì. Bị burn nhá anh em nhá, vẫn bị burn. Là cái burn cay lắm. Mới bị trừ một tốc. À đúng rồi, bị trừ một tốc. Ok anh em. Iron Hand ra này, méo giết nhau luôn mà. Cứ đổi đi đổi lại nhìn ngứa mắt thế. Sức cấp binh. We see what's again Sucker Punch missing too. We've been talking kind of the other side of it, where King Gambit hasn't really taken any damage. It also hasn't felt any damage. It's been so close so many times, but not quite able to get the swing. Aaron hiện tại là đang có một fake cao và 2 attack của King Gambit. 2 attack nhưng mà lại bị burn. Suy ra này cũng chả được cộng cái đờ gì. Mắc công mà con King Gambit shot đen suốt từ nãy giờ, cứ đứng shot đen với lại là shot đen với rotate, cuối cùng attack về con số 0 anh em ạ, không tăng. Nó hiện tại tính đến hiện tại là không cộng không trừ cái gì. Nhìn ngu vãi. And this is we're in kind of a stalemate here, especially with that Ninetales switching out here. Yeah, and kind of I feel like we're going to continue to be in one. You know, with the Storming tan trầm. Lan đô này bây giờ làm được gì? Weezing, I guess, can do its best with Gunshot and the Iron Hands here. Not going to be the world's scariest attack, but I mean, I guess you kind of need to keep rút về không? So, you know, whatever. Wedding bây giờ tác dụng của nó chắc là chỉ đợi khóa gì. Chẳng khóa được cái gì hết. Chiều gun shot cũng không có tác dụng nhiều với hai con kia. Đổi mon này, ai ra? Ogre à? Sức cấp binh ok. Sức cấp binh nhưng mà rất là tiếc. Quay chạc. Đau đấy. Bị burn anh em ạ. If Kyle had been able to get these Will-O-Wisps off onto this King Gambit earlier, this might look pretty different. But now the taunt has faded on the King Gambit, and we know that Weezing is slower than King Gambit, which means that King Gambit is free to start going for Swords Dances to start building back up to its most effective stance. Shot đen không? You kind of like it too, where again, there's just not like a whole lot of damage being threatened either way. I mean, you could go for a Swords Dance for the Ogre Pawn here. Còn nó không, nó lại shot đen với rotate, nhìn ngứa hết cả mắt. Chưa Terra thì nó hệ cỏ à? Con nào hệ cỏ?
So we're just playing mind games here. Like is Iron Hand về này. able to get an attack off into that Lan đỗ. gambit. À, này theo. Big sucker punch off onto any one of Kyle's additional Pokemon. Actually it does. No sucker punch. Chùi. Cudgel deals good damage to the King Gambit that goes Không có on đam. sword stance. And that is crucial chip damage to get down onto King Gambit because the burn is still racking up damage as well. And the gunk shot lands once again onto Ninetales, dealing a little bit on the switch end. This King Gambit still has probably Ăn chùi nhưng mà có vẻ là không đau lắm. but is now at least on a closer timer than it was before. Yeah, I mean, at least makes the situation interesting, right? One more cheeky attack will finish up. I really like the choice to attack there instead of going for the sword stance, where sword stance might help you close the game, but there isn't really like a partner for Ogerpon that's actually going to let you use the sword stance if it gets it. Where you got to keep whittling this King Gambit down, especially because Kyle's still missing some critical information. Ogre mà build shot đen, nếu mà trong trận đấu nó không shot đen được thì nó yếu vãi nổi. Vì đam gây ra nó không được mắc. Bắt buộc là anh em đã build này thì anh em bắt buộc phải shot đen. And that means that timer on sucker punches is counting down just a little bit more, and the burn keeps counting down just a little bit more as well. Yeah, I mean, that's 4 sucker punches. Yeah, use a Chùi hơi yếu nhỉ, Ogre nè. EV dồn speed à. Con này chơi shot đen nên là nó sẽ không mắc attack. Nó không mắc attack nên là nó đã không tối ưu hóa sát thương được. Nó phải shot đen được cơ. Ogre về ai ra? Lan đỗ. Đủ. Sức cấp binh mà. Sức cấp binh nhưng mà rất tiếc. Lan đỗ chết. On shot. So Kyle has now lost his Intimidator, but was able to cycle another turn where King Gambit was not able to deal damage, and Weezing is just landing these gunk shots. Không đủ đam giết. À, bị poison. May mắn vậy sao? May mắn đúng không anh em? Định bệnh không đủ đam nhưng mà lại được một phát dính đầu. Múa kiếm với native lót ở 2 vs 2 Thạch cứ thấy hơi liều á. 2 vs 2 thì nó có con bảo kê. Shot đen thì ngon mà. Các bạn chơi 1 vs 1 thì lúc đấy không có con nào bảo kê, dễ chết vãi nổi. Đụng phát là các bạn có thể chết toi. Also means that Kyle currently cannot get the embody aspect boost if he wanted to go for that terrestrialization, but instead most likely just going to try and stall out these turns as much as possible. And because Aaron is actually running the follow me version, doesn't have to worry about giving up a free sword stance here. Spy Shield à. Protect này. Đánh rất chi là an toàn nhé. Không biết là thời gian trận đấu còn lâu hay không. Hai cái thằng này đánh. Tuy nhiên là con Lan đỗ nó chết rồi. Con Lan đỗ nó chết rồi nên là đây là một cái đột phá đấy anh em. Do tham còn 0.53 giây. Đủ má. Thời gian mẹ câu mẹ bọn ranh này câu vậy. Hồi nãy đánh trận còn tràn đề lùa em chip bổ Protect câu hết. Chick room ghê vậy sao? Ok, một chọc. Không sức cấp binh. Còn King Gambit tân vừa rồi một sức cấp binh là ngon. Ông kia giữ wedding tốt nhỉ. Đùa, bồ vừa nói phát wedding bị một chùy chết toi luôn. Không hiểu kiểu gì. Cơ bản là thực ra là bên kia đéo ai giết con wedding anh em. Không ai giết hết. Do tham 0.30 giây. Dạ game đấu kéo dài mắc thời gian luôn. Terratorlight Bull Blast giết con Iron Hand đi. Terratorlight giết con Iron Hand đỡ mở. Giết Iron Hand là win. But also makes it potentially deal 0 damage if it gets baked out.
This is it. Yeah, this might work either way. Giết Iron Hand là chúng ta sẽ vào thế là còn 2 mon với 1 mon là định mệnh. Hết tham thì chúng ta vẫn được tính thắng. My two powerful attackers. Yeah, terrestrialization on the Fluttermane. Để đã từ lại. Heart sprouts from its head and the fake Lao! for it. Ghê gớm! To attack, but Ogre Định mệnh! Aaron hack não ghê gớm! threaten a lot of damage onto the enemy. Hay! Định mệnh Aaron đánh ghê vậy! Onto Fluttermane, but now Kyle has Trời ơi, một nước đi của thần! still also has the ability to heal up. Haki còn sát cấp cao luôn anh em ạ, nhìn trước tương lai. How do you Mẹ, khủng khiếp! No, don't see that very often. Well, that changes things. Một nước đi tôi phải gọi là quá khủng khiếp anh em ạ. Anh em có dám fake cao vào một con Pokemon hệ ma không? That is a game Nhưng mà ông Aaron ổng đoán trước là It doesn't make any sense to swords. ông Kile sẽ Tera. IB Cudgel probably gets the Chính vì thế là fake cao thẳng vào con Pokemon hệ ma. Sau đó là mẹ một fake cao, một trọng và tiếp đối thủ lên bảng điểm số. see a very exciting game three. Định mệnh đánh như có Haki luôn. little bit of Sợ thật sự anh em ạ. gunshot. Pha xử lý đỉnh cao, xứng đáng được thắng. Getting takes that. To do in this. That different dunk than I. But that's sort of faster. Three. That king. Nhìn mặt rất chi là hiếu chiến nhá. Every step of the way. Mẹ, hôm nay tối nay mẹ, sao mạng yếu vậy ta? If he had been able to win the end of that game. Rồi, chúng ta sẽ đến với lại là game thi đấu thứ hai đi. Yeah, well, Kile thì vẫn là cặp Wedding cũng như là big Lan Đỗ. from the intimidation. Còn Aaron Rock thì là Iron Hand và King Gambit. Take out pressure on the field here does Ability bị khóa, ability for this king gambit. Defiant bị khóa, một người. That intimidate, but we'll slow it down just a little bit. Yeah, I'm curious if perhaps we'll see the King Gambit go for the Terrestrialization this time, where once again both Pokemon getting intimidated. Trận trước nó đánh gần như là mắc tham. And we see there's been a little adjustment on Kyle's side. Trận trước đánh phải tầm 20 phút. King Gambit to sit uncontested on the field for. Còn trận này thì không biết là đánh như nào đây. So much work just by Hai thanh niên này đánh câu tham lắm. staring down the competition last game. Kyle making some adjustments here, switching the landers out for the iron hands that will immediately threaten this king gambit. Để ra tương lai. But of course, being the black glasses variant, just cannot do anything to an iron hand. So out on the field, Đấy. iron hands. Để ra tương lai lên luôn. Even as it terrestrializes into the fire type, which is going to be able to Sợ cái gì đúng không? virtually is still going to be dealt super effective damage. Đấy, That lên. landers be able to deal stomping tantrums. Fake out comes into the iron hands on the switch and Ton này, ok, ton hay. falling for it, not going for the will-o-wisp. The taunt, which means that King Gambit cannot Không sót đen được. Hay. is staring down an iron hands. Yeah, much better turn this time from Kyle. We see the impact of Icy Wind not being in effect this time. Weezing critically moving quicker there, and King Gambit does a pretty good defensive terrestrialization. Pha xử lý phải gọi là cũng rất là ok ấy anh em. Will-o-wisp is a pretty Vừa intimidate, where, you know, maybe you vừa đổi mon. Ton, bây giờ Will Whip. Weezing, not going to be upset about that. Not at Quá hợp lý luôn. onto iron hands at -1 and burn. Not going to be dealing a lot of damage. Intimidate vẫn kích hoạt được do đồ gì vậy á? To the Alolan Ninetales with that heavy slam. Một số bổ nhắc tôi đó là cái ability siêu. Once they are burned and have some of that intimidate off. King Gambit Ability siêu nghe là đã thấy là được bảo vệ bởi các loại ability khác rồi. It was a great move on Aaron's side too, where you know, it's a pretty whelming amount of Không damage. biết khi nào giải đấu có người Việt Nam á. It's really tough for these Pokemon to deal with Landorus when Ai biết, chắc là đợi tầm năm 2100 gì đấy hay là 2200 gì đấy. his Landorus counter as a Landorus counter. Yeah, and actually the Weezing also is able to deal damage to the King Gambit this time. Since it terrestrialized away its steel typing, gunshots are Việt Nam chúng ta mà có đi lên sánh vai với các cường quốc Nam châu hay không switching out Iron Hands. thì một phần sẽ là nhờ vào công học tập và chơi game của các bạn. Wouldn't be doing much of anything at -2. Các bạn muốn chúng ta có tuyển thủ đi chơi Việt Nam, đi chơi giải quốc tế thì các bạn hãy bỏ tiền ra mua game chơi nhiều vào. The Ninetales. So the move that Kyle called in the previous turn, Aaron actually Mà chơi nhiều game thì sẽ đánh giỏi. So one hit. Rồi, một shot, Good shot. one shot. Alolan Ninetales goes down. Those two Pokemon were spending so much time staring each other down this time, but Weezing gets the upper hand in a hurry, takes this like a champ. He's actually gonna Còn Wedding có ability gì vậy? Ability của nó là Neutralizing Gap. struggle with that situation, right? That both of Tác dụng của nó là potential Ninetale switch. Iron Hand just kind of made khóa ability của tất cả các Pokemon trên sàn. and Ogrepine forced to come out to battle. All right, well,
Ogre Pawn probably the best option that Aaron has against both of these Pokemon. Ivy Cudgel deals good damage to Landorus and to Weezing, and of course has not been Will intimidated. Whip. So Ogre Pawn's actually going to be able to potentially deal some good damage here. Although it is, you know, it's also afraid of Gunk Shot right now. Game này giết được một con rồi nên là bây giờ game nó sẽ nhanh đấy anh em ạ. Cái game thứ hai vừa rồi là cơ bản là lâu, tại vì hai đối thủ giữ mon dễ quá. 4 con Pokemon trên sàn, 4 con Pokemon thì nó đổi đi đổi lại, đổi tới đổi lui, nó sẽ rất là khó để giết nhau. Protect này, shot đen này, mất ton phát shot đen luôn. Tác dụng Wedding có bóp đồng đội không á? Bóp hết tất cả mọi đứa trên sân. Yeah, that's exactly right. And actually, Ogre Pawn has to retreat because of that. Ogre Pawn retreating for the Iron Hands that's in the back, able to shrug. Iron Hand ra này, Iron Hand mà giờ ngoài fake cao ra, ngoài fake cao ra cũng chẳng làm được cái thá gì. Ủa đâu ấy? Con Iron Hand này. Con Iron Hand này không đeo AV à? Tôi thấy phá Vigon Shot vừa rồi đau đau. Yeah, Weezing is in control this game 3 like it was in game 1. Aaron did a great job of stalling out the Weezing in game 2, but it looks like it's gotten a little bit out of control this game 3. Wedding shiny luôn đấy anh em. Nhìn máu chiến thật sự. Phải cao rồi. Đáng ra thì rút về hay hơn. Weezing goes for the taunt, so preventing future swords dances and preventing future protects from that King Gambit, which could be really big, especially now that this Landorus. Ok. Wedding chim cút. Bây giờ cho Ogre ra. Ô không Ogre à? Không mang Ogre à? Mang main cũng được. Mang main ra, Terratin lên, Darling Clim. Win. Win rồi, Gila win rồi. Terratin lại lên, sụp luôn. À, còn King Gambit được shot đen một phát và shot đen một phát và bây giờ nó sức cướp bần đầu đấy. Anh em ạ, nó mà sức cướp bần. Ô, đổi mon. Sợ chết à? Tại sao lại đổi ta? Tôi không hiểu cái nước đi này lắm. Nhờ pha đổi này mà khéo Aaron Brock sẽ thua ấy. Thực sự tôi không hiểu pha đổi vừa rồi một chút nào. Đau vãi. Chết luôn này. À, Stomping Tan trầm thì not very effective. Không đủ đam kìa. Về đúng tầm 1 HP. Đánh đấm gì nữa à? Chiến thắng dành cho Kile. Leaving House. Ogre Pawn just a turn to be knocked out for no reason and reduce the spread damage. There just kind of doesn't seem like there's an out here. Kyle played a fantastic game. Kyle absolutely pinning Aaron here in the end game. This dazzling gleam. Con Whimsicott nổi ở Gen 8 vậy mà Gen 9 được nhập cảnh chưa mà không thấy ai xài á. Con Whimsicott chưa được nhập cảnh nha. Nó DLC 2 nó mới được nhập cảnh. Ủa, định mệnh giết thì đéo giết. Làm cái đờ gì vậy? Animus.
I think Iron Hands is also fully capable of closing out this game. Yeah, I think there's a variety of options that Kyle can select here. I think probably stopping Tetra wouldn't have picked the knockout there for preserving it a little bit longer. Does have to actually be careful with the intimidate now. But Giết không giết làm gì cũng biết. likely just a free knockout. DLC 2 khi nào vậy á? DLC 2 nghe nói là cuối đông. Unfortunately, only has those single target attacks, the kowtow cleave and the sucker punch, which means that in a 3v1 situation, the King Gambit will have to take 3 Spy Shield á, ai cho mày Spy Shield? Spiky Shield fails the second time. King Gambit gets the protect off this time, so protecting itself from the fake out. Tự nghĩ ra rồi tự đánh à? To pick up the KO on Overpawn and 3v1. Thắng rồi, Kile thắng rồi, không nghi ngờ gì nữa. Yeah, unfortunately does not have the supreme. Này có Đại La Kim Tiên xuất hiện thì cũng không thể nào mà cứu nổi. 1 đánh 3 là điều không thể. If it could pick up one-hit KOs on each of these Pokemon, which it absolutely cannot against this Iron Hands, that can also just heal up with Drain Punch. Sức cấp bươn đau thế à? KO onto Fluttermane, going for it though. The Dazzling Gleam now single target, Choice Specs and Terra Fairy boosted. Almost picks up the KO there, but Iron Hands actually Này thì nhây nè. cleaned that one up, and Kyle Rồi, chiến thắng 2-1 cho Kile Living House. takes this round 3 Một chiến thắng mẹ mắc mệt. incredible, and you can see the exhaustion on Kyle's face there. Exhausting round 3 match. The asymmetrical top cut. Most of the meta was as Đây chính là tỷ lệ sử dụng của địch Iron vậy. Hands, Rillaboom, and Urshifu Rapid Strike were Tỷ lệ sử dụng 12 Pokemon được sử dụng nhiều nhất ở giải này. all the stops to make sure their teams Vâng, anh bên their competition. đứng đầu với 71,7%. Ngáo ngơ, một chút ngáo ngơ đến từ vị trí của anh bên 71. We had 71%. as a defensive Terra type, Điên rồ thật. especially because the newer threats like Chúng ta sẽ đến với lại là game thi đấu trận đấu thứ hai ở row 4 giữa hai tuyển thủ là Jack Amezian và Giovanni Costa. option. Just single strike. It is that will be focus hash. Sao bây giờ tự nhiên nhiều người sử dụng con Augur nước thế nhở? Anh em có thấy là con Augur nước đang được sử dụng hơi bị nhiều không anh em? Mà rồi chúng ta sẽ đến với lại là game thi đấu đầu tiên đi. Jack Amezian thì có King Gambit và main. Còn Giovanni Costa thì có Urasifu và cũng là main luôn. Còn Urasifu này là Urasifu Duck. Và Fluttermane vừa kích hoạt Booster Energy cộng vào Speed. Điều đó chứng tỏ là con main này là một con main bắt tốc. À đi chơi Augur nước chưa? Bây giờ mà chơi Augur nước lại phải tẩy EVS rồi build lại. landing a close combat into Terra Fairy, that Pokemon's going to be very difficult to deal with. So both players are going to have to be thinking very carefully. Mẹ, ông Jack Amezian này chơi Pirisong ạ. The Fluttermane and give that Pokemon up. Terra Fairy here is a very pointed choice, especially into the dark and fighting type Urshifu. We're going to see it right away. The Terastallization on the King Gambit into a fairy type will resist. Terastallization hệ Fairy. Fluttermane on Geoside opting to just protect. Thôi xong rồi, Terra Blast. Sucker punches or kowtow cleaves. And it Đi is tích. a decent play, especially considering the Fluttermane on Zack's side. Shadow Ball. Into an attack this turn, and now that you know it's Shadow Ball, you were able to. And đập ngói ạ. Chơi đập ngói. Thời này mà vẫn có thằng chơi đập ngói ạ. Không có Terra Blast. Just wants to be a presence on the field, dealing consistent damage, and the Terra Fairy is really going to allow that. But Geo doesn't have a great way to punish it unless Goldango is in the back there. Right. Đội hình phổ biến nhất hiện tại á, ai biết? Bữa nay đội hình nó tào lao lắm bạn ạ. Bạn thích con nào bạn nhét con đấy. Anh em nhìn những Pokemon của đối thủ đấy, hầu như là cũng toàn những cái con cũng không liên quan gì đến nhau lắm. Main cút này. Đập ngói. Không có đam. But that's not enough of a trade for that Fluttermane. It's really not. I think especially because you lost the option to terrestrialize your own Fluttermane into a fairy type to resist
resist the sucker punch and take neutral damage from that shadow ball. Unfortunately, nothing on Zach's side really wanted to swap into that. Cho Ogram hút. Considering that you have something like Ogre Pawn, both Chiến. your only ghost resist is also just now longer a ghost resist because it's a Ogre nước. So some good headway there from Geo. Fluttermane with that choice spec is a huge offensive threat, but Ogre Pawn coming in here is going to look to possibly dispatch this Urshifu and even redirect something from the Fluttermane as well. If it needs to. Đấy, cho Ogre chiến ngay chứ anh em. Sợ quái gì. On the field here, probably don't need to draw the attention towards Ogre Pawn. It might naturally go that way anyway. The good news is for Zach is that King Gambit still looks incredibly strong in the field, threatening a ton of damage. But not in the Fluttermane this turn. As Fluttermane goes Protect đến từ vị trí của main này. and also the Urshifu goes for attack. And so Geo just continuing to weave in these double protects, scout things out, understand. Ivy Cucho không có tác dụng vì đã bị Redick bởi Protect. Geo just for free. Cao Tao Lee cũng không có tác dụng. Double target into the Fluttermane and moves on to the next turn. Yeah, like you said, there's really no punish play Sụp there. luôn. Stands on either the King Gambit or the Ogre Pawn, either of which run them somewhat frequently. And by double protecting there, Geo just makes sure that he's not losing any ground. He kind of sees the intent from Zach, like you said. You know, the Fluttermane is clearly the priority, as Zach did double target it with that Kowtow Cleave and Ivy Cudgel. But Urshifu still has to worry here. I think a Sucker Punch might be able to do a little bit of damage into that Ogre Pawn before it gets knocked out by Ivy Cudgel. But at the same time, you have to worry about a Follow Me negating that. Moonblast comes into Ogre Pawn, does more than 50%. Ogre mang Follow Me chơi support à? Fluttermane does a ton Không of phải là damage. chơi support mà là người ta thích thế. The Wicked Blow double target comes in. Ogre Không Pawn đủ is đam. just 11 health, and so that Horn Leech damage Cút. comes in so clutch. And this time Zach Sao nhiều người thích chơi Ogre nước thế? Tại vì là cái tính đa dụng của nó dễ. Zach has the option to just Hệ nước dễ chơi mà. Hệ nước tính ra dễ chơi hơn hệ cỏ với hệ lửa. because you don't have the option to protect yourself anymore, but Hệ lửa tuy đam mạnh nhưng mà lại cũng có nhiều con trong meta nó khắc chế. has the Golden Go and the Urshifu on the field. Còn hệ cỏ đi thôi, bỏ đi mà làm người. pocket, the Goldango comes out. The one thing that can really threaten this Terra Fairy King Gambit that so far Geo's just opted to ignore. But it probably can't threaten just a simple KO. King Gambit's such a bulky Pokemon, and unless Goldango was able to Terra Steel, and has to worry about Sucker Punch coming in. Sức cấp binh, Yeah, luckily for Này. Geo, he does have the option to Terrestrialize. If he does sức cấp binh và Golden Go. one, boost the power of the Make It Rain. With that choice specs, it'll be a huge damage coming out, but more importantly, it will not be weak to the Sucker Punch, which should give it a chance to attack. Fair seeing Terrestrialization from Geo on this turn. Would be shocked if it's the Urshifu as it Thế đã tương lai hệ thép. into a pure Ok, steel attack, đúng hệ thép thật. hoping to boost its damage with Make It Rain. Để dồn sát thương cho nó mạnh. Be able to amp the damage and like you Cũng said, như là kháng luôn sức cấp binh. anymore. King Gambit wants none of that choice specs. Terra Steel, Make It Rain, and so protects itself and just allows Ogre Pawn to go down on this turn. I think it's a really smart Ogre đi. too. Like, there's a chance that Ogre Pawn goes for Follow Me and you end up Make It Rain. way to KO. Tự nhiên pha này Make It Rain lại ngon nhé anh em. And the King Gambit protects. Tại vì Make It Rain không được kích hoạt, Does not lower không Golden thành Go, công. so it's still Nên là cái hiệu ứng bị trừ SP attack nó sẽ không được kích hoạt. into this Landorus and King Gambit. Lando Therian. And the Icy Wind Fluttermane being gone means that Landorus will have the opportunity to go for something like a Stomping Tantrum into this Golden Go if it wants to. And in conjunction with a Sucker Punch, Urasifu chắc sẽ sức cấp binh. Yeah, such a Hoặc brutal turn. Protect. Like you say, that's probably Golden Go chắc chắn rồi. Sẽ Make It Rain. He has the advantage that Zach doesn't have. With 3 Pokemon left, still able to make a switch and try to just open up a free turn for Urshifu to pick up a damage. Một Make It Rain không biết đủ đam giết Lando không ta? If you try to make that switch, King Gambit là chắc chắn chết rồi đấy. KO onto Urshifu, and you're falling further behind, and that Cái doesn't hurt định the mệnh sợ cái đéo gì vậy? switch. The Ogre Pawn comes in. Where will Zach be targeting? Stomping Tantrum goes into the Ogre Pawn that switches in, resist. Sợ anh em ạ. And Wicked Blow coming out from Urshifu. Này thì sợ. Big chunk of damage from that Landorus. Kowtow Cleave also coming out from King Gambit into Ogre Pawn with the damage from the Stomping Tantrum and the Kowtow Cleave. I think that one. Sao không cho King Game biết học low skick ấy? Tùy vào người build thôi. However, you still have to worry. Yeah, does Landorus Anh have em. enough to ever get a Stomping Tantrum? Nếu mà tôi chơi con King Gambit thì tôi thường là sẽ đeo AV Help. và build là cao tao Klee, Super Binh, Terra Blast, Terra bay On the other side, I wonder how và Iron Head. on that damage calculation. That is a very pivotal. Anh em nói chung là anh em thích cái lối build nào anh em tự build à. Guaranteed. Critical hit your way Mỗi to người that. mỗi suy nghĩ khác nhau. Stomping Tantrum, who will be able to knock out Ogre Pawn from the damage we've seen. Would might come very close. Spicy. Ogre Pawn opting to protect itself with Spiky Shield instead, guaranteeing it does not get knocked out this turn. Stomping Tantrum. Storming Tantrum không thành công này. No damage, and we get to see Urshifu fire off an attack here after the Spiky Shield damage click. Yeah, so Urshifu will be able to pick Rồi, up trên trận đấu có kết quả. to protect that King Gambit from the Goldango that is coming in the back eventually. King Gambit will have a chance to take 1 KO here, pick it up onto Urshifu with Brick Break, but that just Game đấu có kết quả. come onto the field and fire off a single target. Full Không phải nói nhiều anh em. specs Terra Yeah, really smart on. Chúng ta sẽ không nên là hôm nay anh em có để ý là mạng hôm nay yếu ấy nổi không? There from Geo.
just because that guarantees the Ogrepron's able to redirect the stomping tantrum on this turn if it needed to. Yeah, I think you're absolutely right. It made sure that there was. Mạng hôm nay nó em thấy xoay mà yếu vãi nổi. Attack before you go for that big. Everything is Yeah, really, the move basically force it. Place in the field. I don't know if you're Zach, you want to walk into another ability. Cảm giác đội hình nào cũng người nước ngoài là 70% chắc chắn có Lando. Còn Lando nó bá mà, nó mạnh mà. Ok, chúng ta sẽ đến với lại là game thi đấu thứ hai đi. Jack em Giant thì có Main và Volcarona này. Còn Giovanni Costa thì có Urasifu Duck và Main. Ok, Main IC Win để giảm tốc này. Sau đó là Wicked Blow nhưng mà không đủ đam này. Darling Gleam. Đây. Darling Gleam. Giverden. But managing to land the Dazzling Gleam into both these Pokemon is really valuable damage. And maybe Geo just knowing that he can't allow this Volcarona to set up too easily just has to turn over. Giverden khéo tốc vẫn chậm hơn Urasifu ấy anh ạ. Tại vì Volcarona nếu mà build Giverden thì thường tốc độ không cao. Tốc độ này là sẽ không cao này vì nó sẽ không mắc, không có nhiều EVS vào tốc, tầm 10 đến 15 điểm là nhiều. Terrasterline luôn. Terrasterline hiện tiên. The Volcarona continues to stay on the field and put out damage as well, which maybe is the better option for Geo. Volcarona vậy là chim cút. Volcarona kia build theo carry hay SP á. Có Giverden đấy. Giverden thì phải carry chứ. Oh, về 1 HP ạ. Nice. Thôi. He's gotten a lot more damage onto Geo's Fluttermane than he's taken onto his own, but crucially, Zach's Fluttermane is at -2 speed and very. Có vẻ ngon đúng không anh em? Một Pokemon có thể Terra được nhiều hệ không á? Terra full 18 hệ. Miễn là bạn đủ đá. Lando này. Or just some damage with a Moonblaster Shadow Ball. Yeah, Zach opting to bring in the Landorus here, like you mentioned, will be slower than the Fluttermane on the other side of the field. Cho Golden Go ạ. Speed, Icy Wind's really great adjustment to all of the Choice Scarf Landorus in the field. Golden Go này tốc độ chắc chắn là chậm hơn Lando rồi đấy. Thậm chí là ăn một Icy Wind thì tốc vẫn chậm hơn. Còn bên đối thủ xài Choi hay sao mà hai turn xài Icy Wind. Nó đeo booster energy nha. Chứ nó Icy Wind chủ yếu là để giảm tốc đối thủ. You possibly don't invest all the way into speed just because you have that item to make up for it. And something like a Choice Specs Golden Go wants to be moving fast, hitting hard, and so it could be depending on how they're trained. Main về và Ogrepon ra hợp lý. Terra thép để âm mưu dồn đam anh em. Oh, no IC Wind. Moonblast coming into the Ogrepon doing a big chunk of damage. Rock Slide coming out from Landorus is able to KO that Fluttermane and hope for a flinch on the Golden Go. Tạm biệt Main đã làm rất là tốt. Đây. Âm mưu là âm mưu. Đút 3 bệnh. Double kill. One hit KO. Quá ghê gớm. Và đó chính là Florentino. 2-0. Đau thế nhờ. Nó Terra thép thì chả không đau.
And the Ogre Pawn facing it down too. Ogre Pawn known for its, a pretty solid bulk, especially special defense on this Wellspring form. And so, especially given that you are a choice spec Flutter main, there's really nothing you can lock into here that will allow you to Game đấu có kết quả. Nói nhiều. or make it rain ruins your day. So a very well played game by Geo here. Follow me. Just to guarantee no big damage into Golden Go. The Choice Flex Terra Fairy Flutter main opts for a Shadow Ball. Will do a decent chunk to this Ogre Pawn, but make Khá it đau. from this Golden Go, clean up this Flutter main and And 4-0 record here to start the day in Sacramento. chim cút. Ok, 2-0 cho Giovanni Costa. Trận này hai ông này đánh nhanh anh em. Không phải giải vòng và ướt át anh em ạ. Đánh là đánh thôi. Ok, chúng ta sẽ đến với lại là trận đấu thứ 3 ở row thứ 5 giữa hai tuyển thủ là Alberto Lara và Raha Malavisa. Rồi, thì team của Alberto Lara thì có main cũng như là Lam Đỗ. Còn team của Malavisa thì có theo và Hitoran. Rotate, double rotate, ok. But also could use the threat of that to try to reposition with U-turn, pick up really valuable chip damage with Shadow Ball. The double protect from Rogov there kind of reveals which of those options it is. U-turn để đổi mon này. Và U-turn coming out, a little bit of chip damage onto that Ninetales. Lenders will leave the field, and it looks like Gastrodon will be taking its place. Something that's very good at standing up to Heatran thanks to the resistance to the fire moves and threat of earth type or ground type moves. Shadow Ball coming out into Shadow Ball chưa được nửa cây. Aurora Veil, ok, vậy là có 2 lá chắn. Thơm ngon bổ dưỡng và đậm đà thịt than. But there's no way that Lenders would have been on the field for that Earth Power, and it does much more to Gastrodon than something like a Heat Wave or a Magma Storm would have. So, good target there with the Earth Power. Could have caught something like the King Gambit swapping in, or the Heatran trying to take a fire type move with that Flash Fire. Yeah, and so picks up a little bit of chip damage in this Gastrodon coming in, but now we're in store for a pretty slow positional game. The Aurora Veil goes up. There wasn't the damage to deny it. Giải này có nhiều mon thú vị hơn giải trước. Thì có DLC 1 nữa mà. DLC 1 thì chúng ta sẽ có thêm một vài con mon vô. Sao không thấy ai xài Gyarados á? Ao meta rồi. Này thì bắp được một giáp xong là chim cút về luôn ạ. Cho Bách Calibus về Ara. From the snow, Heatran protecting itself, not wanting to take an Earth Power, while Gastrodon uses Yon. a really nice cover there because now Baxcalibur will have to swap out next turn, else it gets put to sleep. Yeah, really nice Yon. I'm sure that Baxcalibur was hoping to come in on the field with this. Thôi xong rồi. Hitchen Terra cỏ, Terra Blast Gastrodon. Chứ không là cứ để nó giòn này, khó chịu vãi nồi. Cái con Gastrodon này khó chịu. Both Pokemon need to switch and be kind of too far on the back foot, even side of his own Aurora Veil. And so yeah, just a really strong turn from Alberto to kind of keep the momentum on his side of the field. Yon's a really clever way to deal with Aurora Veil as well. I think if you put up Aurora Veil and your Rogov, your goal is to keep things on the field as long as possible and take advantage of that damage mitigation, whether it be just by pumping out damage of your own or by setting up with something like a Swords Dance. Một ai đó đang Terra anh em. You can't make use of that. You either have to swap out or và Terra hệ lửa do King Gambit. Ghê gớm vậy sao? Scale Shot. We'll activate that Citrus Berry and get at least 4 hits thanks to that loaded dice. We'll see if it can reach that 5th for a bit more damage. 3 hits coming out. Không đủ đam rồi. Pretty big chunk of damage. We saw it through that Citrus Berry and the critical hit on the 4th one. Kind of makes up for only hitting the 4 instead of 5. Đấy, không đủ đam. In between the two damage numbers. But we talked about Rogov, both of his Pokemon in difficult positions, both stayed on the field. We're gonna have to see if Alberto can capitalize that, and Gastrodon hanging on through. Rồi, bay tường. Ok, một đập ngói anh em ạ, đập ngói, đập luôn cả tường. Hitchen chim cút này. iBody. Oh, Bách Calibus có iBody. Một cái ability tôi phải gọi là ngáo đớ. Yeah, just an absolutely massive turn for Alberto. Rogov kind of
Ability ngao đớ vậy. Gastrodon prevent the earth power into Heatran by KOing Gastrodon without having to spin the Terrestrialization on Heatran. It doesn't work out. The Gastrodon hangs Hài hước. power into Heatran. Also has put the Excalibur to sleep. Gastrodon may be at 2% health, but it has absolutely done its job in this game. But now Ogerpon's on the field in an interesting position because it would love to go after this now Fire-type King Gambit, and Gastrodon would usually be your insurance against that, having the Storm Drain prevent the Ivy Cudgel from coming in. But because Gastrodon has gone so low, it won't, you know, in this position, the Ogerpon is able to Nhìn hai con Pokemon của Abeto, hai con tốc chậm. already been spent. But kind of no matter the switches that Alberto makes, it's going to be difficult to ever put the Gastrodon in a position where it can be super helpful for Storm Drain. Yeah, I think as soon as Gastrodon spends like another turn on the field with Hai con tốc chậm nhưng mà team này nó lại là một cái team bình thường. what you need in terms of damage into the King Gambit, it's kind of the last thing left that can do a lot of damage into it. Terra này và Embody Aspect này cộng 50% SP Defense này. Of Storm Drain left. Well, the Excalibur takes Bách Calibur ngủ. Ogerpon thanks to the scale shot speed boost. We see Ivy Cudgel coming out into the Gastrodon, possibly Storm Drain hay. and unfortunately for Raga, but it's just not paying off. King Gambit gets off a big kowtow cleave. Kiểu đơ gì vậy? Overveil being destroyed by Brick Break, that's a big chunk of damage. Storm Drain. Maybe even a Sucker Punch could be able to dispatch it. Yeah, that's a really important amount of damage. Tại sao lại bong? Ủa? Unless Excalibur Tại sao lại bong ta? another turn, which if things just Đối thủ có Storm Drain mà tại sao lại như vậy? Ogerpon KO it without that Ivy Có biết chơi game không? kind of in Rogov's court to keep it from playing out in that most straightforward way. He's going to have to look to protect Ogerpon. Anh em, một câu hỏi được đặt ra ở đây là có biết chơi game không? Good timing here for Rogov. He's going to be able to set it back up when Ninetales comes on the field and maybe be able to get another Overveil. Câu trả lời là không. Stay away from damage from this Ice Ok, Spear. Icicle Spear. Remove the Storm Drain from the field. More importantly, the Excalibur wakes up on turn 1. Bây giờ đập là được này. Before the Ogerpon can move, an Ice Đập là Spear chết. will come out, so that wake up isn't Chết rồi. because if the Gastrodon was 100% chết. this would have been redirected, but King Gambit goes down in one hit. That's a massive turn. Một pha lội ngược dòng đến từ vị trí của Malavisa. Mặc dù là không biết chơi game nhưng mà do bản chất team mạnh hơn. Return sleep and wake up and pick up that KO. Anh em ạ, bản chất hai món mạnh hơn. Water boosted Ivy Cudgel lands into King Gambit and Rogov takes Tôi vừa rồi là ông Malavisa, ổng đặt cược anh em ạ. Đặt cược niềm tin. to try to shift the momentum. Thực sự luôn là đặt cược niềm tin vào con Bách Calibur. Là con Bách Calibur nó có dậy hay không đấy anh em. Và ổng đã cược đúng. Fully in Alberto's advantage. Bách Calibur dậy và nó đã giết được con Come out of the back and make any Gastrodon anh em ạ. Không phải là Gastrodon nữa mà là Gastrodon. Gives you like the best chance to do damage into so many things. The Excalibur Nhờ đó mà không còn Storm Drain nữa. not because of Ogerbon nhờ vậy mà bong. Rock Slide. Sorry, Dazzling Gleam and Rock Slide. That's some nice spread damage that threatens all three Pokemon remaining. Fluttermane should be faster than all of them. Ninetales, Excalibur, and Ogerpon, and with the Choice Scarf, Landorus should be as well. So Giờ là vô thế 3-1. À quên 3-2. swap into the Fluttermane and Landorus means he's actually in a pretty good offensive position here. Yeah, it's really good for Alberto that these two land next to each other because neither one of them would have had the offensive pressure to make things safe for him otherwise. Oh, I forgot about Scale Shot. Scale Shot. Oh no. Skill shot. Shot speed boost means that Excalibur actually outspeeds a Landorus. Icicle Spear. There because Landorus again a little bit faster than Excalibur naturally, but Tôi đảm bảo với các bồ luôn là con Á thần này là đeo cái hộp xúc sắc này. knocks out Excalibur and does a big chunk to Ninetales. Chơi Icicle Spear với skill shot. But it might come down to how both the Ogerpon and Ninetales are trained here, especially because the Ogerpon swapped out and no longer has that special defense boost from the Terrestrialization and Body Aspect. Well, it'll get it back right as it comes on the field and Embody Aspect activates. That should give the Ogerpon enough health to withstand an attack and should have the damage to pick up a KO with Ivy Cudgel. Yeah, true. I didn't realize that actually reactivates every time. That's really good here. Dazzling Gleam coming out. Không đủ đam này. Ok, Icy Win. Limited chip damage here, and in case this Ivy Cudgel doesn't KO, Bong. should be able to move before it next turn. But this massive Ivy Cudgel boosted by the Wellspring Mask and the Water Terrestrialization. Một chùy cho đi luôn. Fluttermane and Rogov takes game. 1-0 cho Malavisa. Just in time. Oliver was outspeeding your Ogerpon, so it could knock out. Đánh khá là ghê gớm. Gastrodon. Huge. Ogre Tera đẹp thì nó có dạng Tera riêng mà. Có dạng Tera riêng thì trông đẹp. Trong 4 cái Tera thì tôi thấy Tera lửa đẹp nhất. Sau đấy là đến Tera cỏ. King Gambit already up on the field against the Heatran that it does not want. À đâu, Tera cỏ đẹp nhất chứ. See the Landorus either. And Sau đến Tera lửa. volatility, what Terra is Rồi đến Tera nước. Cuối cùng là Tera đá. Tera đá nhìn như shit. around that weakness, not just go quickly down to a stomping tantrum. Heatran turning into a fairy type with that Terrestrialization. Hôm nay không chơi game à? Không nhá. Hôm nay đang xem nè. The Heatran, big critical hit. Xem người ta chơi game nè. Thanks to that. Aurora Vel. Ok, kia cực quang. King Gambit for some big
King Gambit đã bị ăn Magma Storm. X4 này, Iron Head này là X4 này. One shot. Và sẽ bị nhốt trong một cái ảo cảnh, nhốt trong một cái bão magma. Đốt rất là đau. The Treasure Hunt. Bây giờ đang bên team của Malavisa đang có tường. Bọn Pokemon nó sẽ rất là trâu. Trong đó có cả con Bacalibus này. Bacalibus này cũng là một con Pokemon khá là trâu á. Lại còn có bão tuyết nữa anh em ạ. Nó còn nhận được hiệu ứng là cộng 50% defense trong bão tuyết. Nên là rất là trâu. Sacramento đàm đeo đâu mà Sacramento. Không đủ đam giết hit chen luôn. Châu điên. Anh em nhỉ, châu điên luôn. King Gambit chim good. Skill shot. Hiệu ứng của skill shot là giảm defense và tăng speed. Rồi Lando cũng bắt đầu là bị dính Magma Storm và ăn cháp. Cho gót cho đòn ra. Cho ra chơi. Sợ đơ gì, chơi game sợ. Pick up some more damage and continue to take away options from Alberto's side of the field to try to come back in this match. This Excalibur is a really big deal here. It's sitting so healthy. It's behind the Aurora Veil. It does have the -1 defense, but that's kind of counteracted by both the Aurora Veil and the defense boost from the snow, giving that back. Chơi game sợ. Excalibur would be threatened by the Flutter Mane, but we see Alberto swapping a Gastrodon instead. Kind of makes sense because with the Aurora Veil, I imagine even a Choice Specs Moonblast may not be able to KO thanks to the boost from that Aurora Veil, and especially not a Dazzling Gleam. However, the Gastrodon can opt to go for something like a yawn, try and slow the game down a little bit, can KO the Heatran with Earth Power if it wants to, and more importantly, just not give Raghav the chance to take a big KO onto the Flutter Mane with something like an Ice Spear. Yeah, the Flutter Mane would have just been vulnerable on the field as well. No ability to protect. We saw the Excalibur plus 1 speed is faster. Rồi, có đứa chết rồi đấy. Còn Gastrodon này đúng là kiểu đánh theo kiểu là câu tham. Nó câu thời gian rất là lâu ấy, tại vì nó trâu ấy, anh em đánh nhảy nhụa vãi. Ủa? Nhìn đi nhìn lại Alberto Lara còn 2 mon ạ. Liệu Gastrodon có thể làm được trò chống gì hay không? Tera lên cộng với Dazzling Gleam. Đấy, Tera lên Dazzling Gleam. Tera lên đỉnh mệnh. Muốn lật kèo rồi phải đặt cược niềm tin. The issue here is too, if the Ogerpon is in the back, you have to be really careful about what you terrestrialize here, because if Gastrodon is not able to terrestrialize into a fire type, then it will just be knocked out by a grass move from the opposing Ogerpon. Not the issue now though, Heatran opts to protect itself from any damage this turn. Gastrodon also protecting itself, waiting for that Excalibur to fall asleep, and Excalibur takes the option to go for Icicle Spear. A lot of damage, that first Icicle Spear, that's gonna be really close. Đau thế. 4 or 5 hits here because those first two did just under half. The fourth one 1 HP. There's only 4 hits. Mày đùa tao à? Game. Đùa. Đó là một sự sỉ nhục. Định mệnh đánh đến 4 hit rồi mà về 1 HP. Anh em ạ, chắc chắn luôn. Đó là một sự sỉ nhục. Bằng một cái cách thần thánh nào đó sống với 1 HP. Thực sự thần thánh. Tuần vừa rồi mà giết được con main là chắc chắn thắng rồi đấy.
Ogerpon does come in. The Flutter Mane will have to go for the Dazzling Gleam here after the Back Excalibur. It takes its guaranteed turn of sleep. Back Excalibur should go down. Ogerpon takes a little bit of damage there from that Dazzling Gleam thanks to the Aurora Veil. But now Gastrodon will have the option to possibly go for an Earth Power này, the choice here to make không có nhiều sát thương. if it stayed on the field. Ooh, special defense drop is actually huge. Còn Á Thần có attack 145. Cảm ơn bạn đã cung cấp thông tin mà ai cũng biết nhá. Cảm ơn bạn rất là nhiều. Decides that Heatran wasn't previously healthy enough to take a Dazzling Gleam, but maybe if you can get one turn of leftovers recovery, that might swing it. But I'm not sure, even if Heatran manages to take a Dazzling Gleam, Ogerpon goes down in the process, it's going to be hard for Heatran to fight for the rest of this game. It will. The Heatran has to worry about the Earth Power from those Gastrodons, and of course the Dazzling Gleam coming out from this now Terra Fairy Flutter Mane, looking to try and KO this Heatran. Raptor Line lên để dồn đam. It's going to be really difficult. Yeah, Heatran is able to protect itself with this Dazzling Gleam. Giờ xem có giết nổi Auger không? The Fairy Trustalization is going to do even more damage. Nếu mà muốn thắng phải giết được Auger. Wasn't ready to commit on the previous turn. He didn't know. Không đủ. But now he does. Một chọc. Hồi chắc là cũng không được nhiều HP đâu. Lands into 1 HP Flutter Mane, and now Gastrodon is going to need to clean up the game on its own. It is. If it doesn't target the Ogerpon this turn, it's going to be really difficult for Alberto to win. But if an Ice Beam comes out into that Ogerpon, it should be Ice Beam. that special defense drop, and now the Heatran. Bây giờ là 1 vs 1 à? Heatran does have the leftovers as well as the Gastrodon. No, Gastrodon is Citrus Berry. Right. Gastrodon còn nhiều HP không? The leftovers, which will be able to allow it to heal up a little bit. I believe we still have one Oh! left on. Gastrodon còn 1 tấn HP này, thắng mẹ rồi. Giòn. However, Heatran doesn't have a great way to damage Gastrodon either. Its best damage option is Earth Power. You could possibly Giòn. residual chip damage, but it's going to be a kind of a war of attrition here at the end of this game. Yeah, it's going to be a close in game. Lần này anh em này, Alberto thắng là nhờ 1 HP anh em ạ. Tôi đảm bảo với anh em luôn, pha vừa đấy mà không 1 HP là ông Alberto Lara thua không thể nghi ngờ. Ăn may thật. The yawn is able to put Heatran to sleep, but Magma Storm comes out and actually connects. It's a kind of a risky move to use thanks to its lower accuracy, but Magma Storm comes out, does a little bit of chip damage, but more importantly, Mẹ lại còn cắn xì chớt nữa. residual damage every turn. I believe we're going to see yawn coming out here, which is great for the guys. Yawn này. Will be falling asleep after this coming turn, but it's going to be God còn Berry thắng rồi. God thắng rồi. Magma Storm chip damage, or if Heatran's able to Tào lao anh em. 2 turns of sleep. Yeah, the Magma Storm and the leftovers mean the time. Các bạn thấy chưa? Chỉ với 1 HP. Time in Heatran's favor. Right. It's just slowly changing the damage calculation here. Gastrodon doesn't want to spend a turn protecting because of that, so it takes a pretty big Earth Power for a lot of damage. Responds with its own Earth Power that is so much less. Định mệnh chơi đéo thèm ấy luôn anh em, đéo thèm đồ tích. Chơi Which means that now Heatran will be taking even more damage. PK thẳng mặt luôn, hài vãi. Defense drop. Gastrodon takes a bit of chip damage there. It has one more turn before the Magma Storm knocks it out. But luckily, Heatran does go to sleep here, so this is Lần đâu? regardless. It's going to come down to whether this Gastrodon can KO the Heatran. Từ này nếu mà giảm SP defense ạ, đứa con của chúa. Heatran is just forced to sleep while it awaits its fate, while it waits to see if his Earth Power is going to be enough. Anh vậy. That Gastrodon really doing Ôi, vừa hết Auto Ravel, vừa giảm SP defense. Ôi, định mệnh đứa con của chúa. the following turn. I think more critically, this special defense drop The chosen one. the last turn of this game meant that in combination with the Aurora, Anh em ạ, anh em phải hiểu knock out the sleeping Heatran. là cái tên vừa rồi là vừa hết lá chắn này, End game there, mà lại còn vừa bị trừ SP defense. round 5. Còn They're giant attackers. Hitoran anh em ạ. Ôi định mệnh đứa con của chúa. Did go down even more damage. Bảo kê đến vậy thì chịu rồi anh em. Bởi vì đúng là mẹ nhạc nền nổi lên rồi. Thằng bắt đầu là làm nhảm với tình bạn. Aurora Mage feels Thật không thể tin nổi luôn. That fifth hit. It's a fifth Hài anh em ạ. Ninetales come. Chiến thắng là nhờ thiên lý đỡ. Các bạn thấy không ạ? tails on Chỉ cần có sự bảo kê của thiên lý, đéo cần làm gì tự thắng. Yeah, no landers on Rồi chúng ta sẽ đến với lại là game thi đấu quyết định này. Tails could have gone on Alberto Lara là có King Gambit và Hitchen. but not work in Alberto's favor in either game one. Còn ông Malavisa thì có Night Tail và Hitchen luôn. Bit more safe on the field. Iron Head. especially with that substitute. Iron Head không? See the Heatran's Game trước là còn Night Tail là chỉ vì kịp bắp đúng một cái tường, sau đó là chết thẳng cẳng. Heatran is faster than the other and able to get a rip power off. That could be game deciding right off the bat, especially if they opt not to terrestrialize. But this King Gambit is kind of in a rough spot again. If it does want to stay on the field, it has to either terrestrialize, Rotate, possibly dodge a Magma Storm. If it doesn't want to Magma Storm. into an unfortunate spot again. Cái đỉnh mệnh sợ đéo ấy không biết. Aurora yet wants to find out what Alberto's doing. Hay. So he's punishing the double versus Này thì double rotate nè. Ngu chưa? going to be just for free behind a substitute. That is really big. Bạn cảm thấy bạn ngu chưa? Protect
is that a lot of times they're just not really Biết chơi game không? like a swords dance or a dragon dance or anything to kind of set up movement. Và câu trả lời là có. Massive. The Ninetales has no way to break that substitute. It is running Icy Wind and Moonblast, both of which are double resisted by Heatran. It's a really, really rough spot for the Ninetales to be on offensively here. And more importantly, the Heatran on Raga's side does not have the option to Earth Power Heatran that is not behind the substitute. So if you're Alberto's Heatran, you don't even have to terrestrialize this turn. You know you're safe from Earth Power. You can fire off your own Earth Power, possibly go for a Flamethrower. The benefit of Flamethrower here is that you can go for a fire move into this Ninetales and not activate the opposing Heatran's flash fire. Tôi ghét mấy cái thằng chơi sút tiêu lắm anh em ạ. Thực sự. Ghét vãi nổi. For Aurora Veil, and the Flamethrower is pretty strong into whatever Regov might have in the back. Very few things are going to want to switch in and take that. Nothing really wants to switch in, but the terrestrialization from Raga's Heatran is coming out. Turns into a Fairy type, which will make sure it's not going to get knocked out by a single Earth Power. Flamethrower coming out here was opting for Flame Tower à? Ôi, đâu ấy? Flame Tower và Auger Ball mà cũng được nửa cây à? Đập ngói. And more importantly, has the option to swap out. If that lands, we saw it do a lot of damage before. Obviously, the tick damage from Magma Storm later on is important, but Abetolara thực sự ở cái game này đang có rất là nhiều lợi thế. Really got one chance to just stay a steel type and go for a brick break in the way that game 2 played out. But because of the miss, now it still has that chance. Regov had his Ninetales forced off the field. Ogerpon pays 75% of its health in order to get Ninetales off the field, and Regov doesn't even get his chance to capitalize on that and trade that back for King Gambit's health bar. Instead, King Gambit is still fully healthy, and Ogerpon is looking very vulnerable. There are at least plays now to try to break that substitute and then go for an Earth Power, but if Gastrodon comes in, then we're back in the situation where... Chơi chắc anh em ạ. Chơi Flame Tower. Chơi chắc. Chơi Flame Tower. Heatran mid. Đứa con của chúa mà. Đây đây, Heatran Flame Tower. Magma Storm này, con này chắc là sẽ Zon. Magma Storm is able to trap this Gastrodon on the field, which means that it will be taking tick damage and more importantly cannot swap out. That's nicer for the Ogerpon because it means you get to feast on this Gastrodon. Đâu? However, Alberto does still have the option to terrestrialize. So if you are this Gastrodon, you can turn into a fire type. The Gastrodon can also just protect. The Ogerpon protected on the previous turn. There's nothing really threatening this Heatran. The option to just go for protect and a Flamethrower is so easy there. And Regov's already shown what the switch he most wants to make into a Flamethrower is, and it still didn't go that well. There's not going to be great options in the back to continue to pivot out of this position. The Heatran on Regov's side of the field is safe, but it really can't offer too much to this game until that substitute is broken. Tiến lên nào, Heatran, Augerbon về và ai ra? Barudia Champion, ghê vậy. Cái định mệnh, mày đã bị đốt rồi mà mày còn đốt tích. Không đủ đam. Xài hết nhân phẩm đấy à? Ông Abeto hình như là đang xài hết nhân phẩm rồi. Alberto, but it survived that flamethrower. If Ninetales had gone down, then Ogerpon just walked back on the field. It's now able to go for a Horn Leech on the trapped Gastrodon. And the substitute that we've been talking about so much is now off the field for Alberto. And so the Heatran on Regov's side of the field would have been able to go for an Earth Power. It would have been a forced defensive terror. It would have been things looking on the back foot. Đang không coi ai ra gì. Icy Win này. Icy Wind comes out, meaning that Alberto's Heatran will no longer be faster than Raga's. The Earth Power could come out here for a big KO into Heatran. That's what we're going to see. Earth Power is able to KO Alberto's Heatran. Rồi, ăn một pháp. Earth Power chơi toi luôn. Đấy, Zon thì đéo Zon. Tự chốc anh em nhá. Đáng ra là có thể là Dung ngủ con nào đó rồi, tự nhiên lại Rotech, đâu cũng đã bị Magma Storm nó đập rồi, cũng bị nhốt trong cháp rồi. Đánh không đánh, lại đi đổi Mon, lại đi Rotech. Thiên lý bảo kê, nhưng mà tại vì đánh quá gà anh em ạ. Cho gà, đây là đéo biết chơi game. 1 phút lầm lỡ. Chỉ 1 phút lầm lỡ anh ấy ạ. Nàng kiều lỡ bước luôn. There's nothing that can outspeed it and can attack off. But Heatran's not carrying Flash Cannon like we see on a lot of them, so there's no option to one-hit this Flutter main. And anything between Ninetales, Ogerpon, and probably Baxcalibur might even get knocked out by this choice spec to end the game, especially considering Aurora Veil is no longer. Đây, để ra tương lai. Terrator Light hệ Fairy, Darling Gleam. Đau, nửa cây Heatran.
Magma Storm này, nửa cây luôn này. Earth Power khá là đau. Con hit chain này là con hit chain đeo leftover, nên gì là nó sẽ rất là trâu. This time it has no Aurora Veil to protect it. There's already an offensive fairy terrestrialization from Alberto's side of the field after he got through so many turns not spinning this meta, but it's not the Excalibur. So rồi bố gặp bố anh em ạ, gắt cho đòn gặp bố. Rồi chạy đâu, chạy đâu con sâu, chạy đâu con sâu. Rồi này thì được chúa bảo kê, này thì đứa con của chúa. Ice Beam không có nhiều sát thương lắm. Giờ anh gắt trước đòn này, anh chạy đồ vô thoát. King Gambit here, kind of last hope for Alberto. What a magnificent adjustment from Murkoff. He still shows the same leads 3 games in a row. There's every reason to believe that Excalibur would still be in the back there. Alberto can play a game plan that is expecting to beat that Excalibur, but instead it's the Rillaboom that lands on the field and looks so much safer. Still has a King Gambit to deal with. Classic Glide nhưng mà đã bị predict bởi Rotex nè. Hitoran vẫn tiếp tục ngủ nè. Iron Head, chim cút. Ogerpon's HP wasn't looking super great, so it might be vulnerable to sucker punches, but at the same time we have grassy terrain which might be able to bring it back up to a range where it can survive. Gastron does use his protect this turn, so it no longer can protect on the following turn, and if a grassy glide is able to knock it out before the Ivy Cudgel comes out, that means you have this guaranteed strong Ivy Cudgel into Ogerpon. Yeah, I think a really delicate in-game here. The Rillaboom on Murkoff's side of the field does not have any coverage option to hit. Spy Seal à? Sợ cái gì không biết. Ơi đã bổ Rotex. Ôi định mệnh, nói đứa con của chúa lại bảo lại bảo sai đi. Ôi định mệnh. For the recovery, but now Rillaboom is in danger of getting knocked out by one more Kowtow Cleave. Gastrodon might try to protect here again. Kind of Định mệnh, thiên lý bảo kê mẹ tận răng. Chịu chết thật. Định chip bầu đồ tay. Định mệnh, định chip bầu đồ tay. Ma thanh niên. Ăn chùy. Critical hit ạ. Pha tử critical hit này quan trọng lắm nha anh em nhá. Sucker Punch. Giờ là hack não nhau rồi. Spy Seal. Pha crit vừa rồi là rất là quan trọng đấy anh em ạ. Tại vì nếu mà không bị crit thì con King Gambit nó sẽ còn rất là nhiều HP. Thậm chí là nó ăn thêm một chùy nữa chưa chắc nó chết. Nhưng mà pha vừa crit vừa rồi nó lấy nhiều HP quá. Định mệnh đứa con của chúa. Lội ngược dòng thành công đến từ vị trí của Alberto Lara. Với 2 game đấu. Game đấu thứ 2 và game đấu thứ 3 là 2 game đấu phải gọi là điên rồ. Điên thật. Thực sự quá điên anh em ạ. Với những game đấu, với những pha xử lý đéo vào đầu cả. Được thiên lý bảo kê đến tận răng. Với những pha nào là hết tường, nào là mẹ các kiểu đéo thể hiểu. Có thiên lý dễ chơi, công nhận đéo làm gì luôn anh em ạ, dễ vậy. Thực sự dễ chơi. Ok, chúng ta sẽ đến với lại là game thi đấu thứ tiếp theo ở row 6 đi. Giữa hai tuyển thủ là Andrew Garfield Briseno và Gary Kian. Ok, để xem là hai ông này sẽ chiến đấu như thế nào nha anh em nhé. Ông Andrew này hình như là người nhìn giống người Ấn Độ anh em nhỉ. Ok, chúng ta sẽ đến với lại là game thi đấu đầu tiên đi. Andrew thì có Lan Đỗ này, Intimidate này và Iron Hand.
Còn Gary thì có Grim Snow và Cresselia. Cresselia next to each other because they're not putting off any kind of offensive pressure here. But Grimmsnarl has the ability to set screens. Cresselia can probably get up a safe trick room, and then Grimmsnarl can bounce out with parting shot. Yeah, I kind of wonder if maybe you're trying not to trick room if you're trying to take advantage of the fact that you're not really going to take any damage either and just get set up. Rotech. Oh, chơi Rotech. Protect here, trying to Phách cao này, hay. not going to be called for by Andrew. Fake out into Ô tơn nhưng mà đã bị redict. Actually, Landers tried to go for a U-turn for some damage into Cresselia and for Andrew to reposition himself, but that's going straight into the protect. Yeah, I mean, like to see that, and protect very rare on Cresselia. One of the few Pokemon that doesn't know it. I mean, I feel like because of tradition more than anything else. Yeah. I don't know if there's really a reason it can't be taught protect, but yeah, I mean, has a fantastic move pool and is sturdy enough that you can get away with not having it. But Garrett's a couple interesting move choices. Not only does it have the protect, but Tiếp tục ô tơn. Moonblast, nice. Like Định vậy. we often see. Ô tơn đến chết. Cresselia switching out for Ursaluna, popping in no trick. Ursaluna. The field as Grimmsnarl sets Ok, up reflect. pretty safe switch in here. And Getting that reflect up, Ursaluna taking very little damage from this U-turn. So Andrew will have to reposition. You have to imagine wants to bring in, well, does not actually have a special attacker to bring in. So it's really just that reflect that's going to be dealing a lot of damage. Of course, Sinistra does also attack with its special attack stat, but typically you're not expecting to get a whole lot out of those magic gotchas. Sinistra. Ok. I think something's a little scary if you just let it sit there and keep attacking because it can spread stats. White Shark. Ok. That's pretty nice. However, Pha xử lý rất hay đến từ vị trí của Gary. and you have some level of type advantage here, right? A little weird to have Ursaluna in here outside of the trick room, but you have a pretty good type matchup with Iron Hands. The one thing you don't like to see, however, is kind of new Landers is going to U-turn, and it is AD không đọc tên em là em hủy đăng ký. Đừng em ơi, đừng hủy đăng ký. Tôi xin em đấy, đừng hủy. Iron Hands and Sinistra probably are not putting off Hủy với tội nghiệp tôi lắm. Looks like both of these players are going to try Tự to nhiên lại đi uy hiếp tôi ạ. Sợ quá, phải ban nó thôi. Ok, Teraterline hệ gốt đến từ vị trí của gấu ấy. Batting shot. Batting shot này chắc là cũng không có tác dụng gì rồi. Chắc chắn là không có tác dụng gì rồi. Cresselia. Heavy Slam không đau luôn. Shot đen rồi luôn. Xong rồi, Ursaluna này chúa luôn rồi. Grimmsnarl can have a pretty easy time getting reflect back up later if it needs to. It's sort of fun to have a switch situation here now where a little bit you'd be getting. Tự nhiên được một shot đen ạ. Giờ có trích room. Risking whiffing a single target ground type attack. What you do have to worry about is whiffing a single target normal type attack into the Rage Powder Ghost type combination. Not something you normally see, but particularly troublesome from Ursaluna in particular, where the combination of that Sinistra and Landorus with its flying type actually pretty difficult for this Ursaluna to get through, even with the boosted attack. Well, Iron Hands will switch out for that Landorus. Landorus ra này, Intimidate phát. Rất là ngon. Intimidate will get an attack drop onto the Ursaluna, so at +1 after a Sword Dance and an Intimidate. Ray Powder. And Facadea và Facadea đã có tác dụng. Ok. Gặp ngay bố anh em ạ, Facadea. Yeah, I feel like you might have to be throwing some pretty sad earthquakes into a resisted and immunity just to try to get through this. And yeah, we see the consideration of terrestrialization on the other side. So it's going to be tough to make a good damage trade there. One of the weaknesses is Cresselia without any ice type attacks is the Landerson threatened like it would normally be. One thing that is positive here is that now that Trick Room is active, Cresselia can use Lunar Blessing. The key with Trick Room being up here is that even if the Pokemon aren't knocked out, Cress wants to move second so that it Teraterline này. and keeps the damage boost on Facade. Teraterline cho Lando. Ray Powder. Tera bay, Tera Blast. Shot đen tham thế. Luna Blessing. There's that Lunar Blessing, like you mentioned, to heal off a lot of that damage. Most of that damage, all of that damage being from the Flame Orb that Ursaluna burned itself with. Here comes a big... Này thì tham. Không đâu.
Ursaluna trâu nhở? Mild exaggeration there. Let's throw a reflect. That's good damage. Yeah, it was an intermediate, Terra Blast. I mean, I thought that was pretty impressive on Ursaluna's side, right? But you kind of see that the point of Gary's team, right? Where he's got 2 Swords Dances off now. I think at this point, even Earthquake's actually going to hurt a lot. And, Lunar Blessings is going to delete that Terra Blast again. So I kind of felt like Gary was getting pinned, but it's not really feeling that way after all. Yeah, Andrew is actually kind of locked into just clicking Rage Powder here on the Sinistcha, which will freeze Gary. Levitate, ok. So that is now +3 guts boosted earthquake into Sinistcha, and you are right. That is good damage, and the Lunar Blessing. Con Ursaluna này nó trâu lắm anh em ạ. All of that damage from the Terra Blast. So Andrew gets another one here onto the Ursaluna, and we are right back into where this turn started. Nó trâu lắm. Sinistcha is 1 earthquake away from going down, and then this Ursaluna is free to run over the team. Yeah, things get scary in a hurry after that, right? One thing to keep in mind with this Sinistcha is it can't protect, right? There isn't any way to avoid this. So either the Sinistcha is going to get knocked out by Earthquake here, or it's going to switch one of his 4 friends in where. Ursaluna này nó build theo kiểu là short đen đấy anh em, nên là nó có rất là nhiều vào tanh, nhiều EVS vào tanh. Yeah, Ursaluna just gets to ignore Landorus with that reflect, that Grimmsnarl. Ray Powder. The Terra Blast just isn't doing. Sợ Fakadea. Forced to just Rage Powder as Ursaluna finally picks up the KO here with a second Earthquake after 2 Swords Dances. Lando Terra mà không có sát thương để giết nó luôn. Terra Blast, Terra bay không có sát thương. Mặc dù đam gây ra to ấy. Đấy, cứ hồi HP như nước lã. Terra bay, Terra Blast này. Không đủ đam, gấu này giờ nó bá lắm. Iron Hand. Now ghost type Ursaluna, and Landorus is actually in a lot of danger itself. With that choice scarf, it can't protect, so it's going to get chunked. I guess you could. The one way you could get through this turn without losing a Pokemon is maybe you send out Iron Hands, try to bait the facade onto Landorus and switch or something. But I mean, I guess rồi. Can't protect either. Ra làm gì? Ra để nó phát KD cho mấy phát à? This is an unconventional Ursaluna strategy. It's not quite how we used to see this duo working, but they've really taken over this game. Yeah, it's interesting. Iron Hands is the choice to come out here. Obviously threatens fake out onto Cresselia, but can't do anything to the Ursaluna. We saw the Chin Power, fake out à? Which actually does have an ability to phát KD một đứa. At least threaten the sucker punch there, but unfortunately that's just a facade into the Landorus. Landorus goes down, and you did ignore one turn of Lunar Blessing heal here, so that is going to bring the hết chiếc room chưa? Just over 50%. Ok, hết chiếc room luôn này. You're really leaning on this Chin Pow to get some big damage off. Yeah, I mean, sort of tricky too. I mean, this Chin Pow's only dark type attack is Sucker Punch. It can haze away. Sucker Punch. I just commented how Chin Pow doesn't typically know this move anymore. And of course, here it is. But I mean, like, it's still tricky, right? You have 2 Pokemon weak against dark type attacks, but potentially you can't actually do anything with it. Ủa? Bên này bắp cái reflex lúc nào vậy ta? Có cái reflex nhìn ngu vãi. Healthy Ursaluna is still going to be pretty difficult to deal with, even if it loses those boosts. Yeah, and really difficult to figure out a way to, impossible to stop Trick Room from going up should Gary decide that they want Trick Room back on the field. But Andrew will make a little bit of progress here with the haze, so... Gì đấy? Haze á? Ủa? The super boosted build team Haze anh em ạ. Phải lọt. Quay chạc này. Không đau lắm. No Swords Dances, no Guts boost, but still big damage. Not quite one shots on either of them, but big damage that is easy to hit KO next turn. Mẹ tuần vừa rồi ngáo đớ. These Pokemon don't have any real way of restoring their health. I mean, I guess Iron Hands can try, but certainly can't drain punch for any real health on either of these Pokemon. And even Cresselia itself, it does know Moonblast. We've just seen it healing over and over, but it could pick up a knockout on either of these Pokemon. Simplify things for Gary a little bit. He's got to hit the point in the game where just like keep clicking attack. Anh em đúng không? Ngáo đớ. Và Kadea này. Ice Spinner à. Deals actually some decent damage onto Cresselia, but it's just going to fire back. Moonblast này. KO onto Iron Hands, and now we are in a situation where Cresselia can pick up a KO on the Chin Pow with Moonblast, and Ursaluna can pick up a KO on the Chin Pow with Facade, and you can only sucker punch one of them. Yeah, really masterfully played game 1 by Gary. It's always great to see a team like this where it's a little different than conventional build. But đủ đam không? Ok, không đủ đam. Game đấu có kết quả. À, có con Grim anh em, con Grim nó bắp giáp. 1-0 cho Gary Qian. Một chiến thắng phải gọi là cũng hơi bị khó khăn đấy anh em.
Mặc dù là có lợi thế trích room nhưng mà cũng chưa đủ thời gian để kết thúc đối thủ trong một sớm một chiều. Làm đồ đất có gì hot mà mọi người đều xài ấy. Nó có Intimidate, Ability Intimidate, nó bá vãi nổi. Chúng ta sẽ đến với lại là game đi đấu thứ hai nhá. Unreal thì có Iron Hand và Hitoran. Còn Gary thì vẫn là cặp cũ là Grim và Ursaluna. Phải cao nhưng mà xin lỗi. Nửa cây, đau vậy. Tự nhiên nửa cây. Something's going down here. A non-ideal type trick situation. I think this is sort of an interesting situation though, right? Where maybe you leave Heatran out and try to terrestrialize and get some damage down. You could probably ăn nửa cây đau vãi. Mặc dù không làm gì nhưng vẫn bị đánh. Maybe you could start slow playing your own trick room a little bit. You know, protect Lunar Blessing, get a little bit more HP before you start going for the Swords Dance. You know, with how dominant game one was, you know, there is no reflect this time. Probably don't want to get too crazy and risk you're giving up a knockout or to a critical hit or something that you could potentially avoid. Okay, well, Iron Hands has to retreat to bring in the Sinistcha, so not the ground type immunity, but is an immunity to the normal type and a resistance to the ground type. But Andrew playing really slow Earthquake à? Catches the earthquake. Rất tiếc. Earthquake làm gì? No damage, as does Cresselia, thanks to the levitate ability. But Sinistcha taking that. Sinistcha không có nhiều tác dụng lắm. There isn't multiple swords dance boost on the Ursaluna. Ok, hồi máu cho Ursaluna này. Ursaluna to get its health back, and we are still in a fairly similar place, except that there are no screens up, so that is on its own a much better. Shot đen thôi, không shot đen người ta coi thường. Yeah, I mean, at the very least, you can pay a bunch of HP to get Trick Room back. I do think playing passively against Ursaluna is really scary because if it switches back out at full health, like, what did you really accomplish? We are going to see Lando, ok. Mẹ, cái combo của team Unreal khó chịu vãi. Có hệ bay với hệ cỏ. Đối thủ vậy sử dụng Earthquake thì một là không gây sát thương, một là very effective. Còn nếu mà sử dụng Fakade thì con ma Sinistcha này nó lại có Ray Powder, cũng không dám Fakade luôn. Mệt thật. Khắc chế quá anh em. Ok, tuần vừa rồi nó vừa reverse trick room anh em nhá. Gen 9 nên chọn con nào, thích chơi con nào chọn con đấy. Có vậy mà cũng hỏi. The flaw in that and kind of this whole situation is like, well, what would you do about protect Trick Room, right? It doesn't happen though. I assume Grimmsnarl is going to come in here and be a problem, reduce the damage some. Yeah, now Grimmsnarl gets to come out and is pretty safe to set up screens in the Protect này. Sợ chết à? Bạn sợ nó à? Bạn sợ nó? Bạn sợ nó à? Heatran to try and deal a little bit of damage back to the Grimmsnarl, but you're not going to have the combination that really prevented the screens from going up, which is both Iron Hands and Heatran out at the same time. Yeah, I kind of like that this situation for Gary for that reason, right? Where maybe you get forced to bring Ursaluna out, but you've got some free damage in Sinistcha without really having to pay for it. You reposition the board. He's basically still at a ideal like a turn one sort of game state where he isn't spending. Còn Lan Đỗ khó chịu thật. Lan Đỗ đi Sinistcha. Cresselia Grimmsnarl out, and then you're just in the same situation you started out game one in. Yeah. Well, Heatran's coming out instead of the Iron Hands, and Machagacha actually the choice from Sinistcha. Ursaluna is protected from that as Andrew stirs up the Macha, connects with Grimmsnarl, deals a little bit of damage, and also heals up based off of that damage onto Grimmsnarl. Burn. That's an intended burn by Ursaluna, not a burn through the protective Machagacha. But now Sinistcha and Heatran are out on the field, and Grimmsnarl. Matcha, gotcha. Cái chiêu thức mẹ nghe mắc mệt. Yeah, I mean, Heatran is threatening damage in Grimmsnarl, but you probably only really care about getting one screen up anyway. So like, I don't imagine Gary would be particularly upset if Grimmsnarl were to be knocked out and give him a free switch. And Ursaluna is probably gonna not enjoy the results of his turn if Andrew chooses to target it, but like not in a serious threat of being knocked out either. So kind of a fun passive situation. Maybe is this another like Đồ tách. stance angle? Em. All
Alright, well, Heatran's going to protect on Andrew's Này, side. rotate đây. Just going to try and see what this Grimmsnarl's going to do. That's a light screen going up this time. So seeing the Sinistra and the Heatran out on the field, going to go ahead and set the light screen to reduce the damage that this Machagacha is going to do on Ursaluna. Matcha, gotcha. Not enough damage to burst through this Ursaluna, and that's super effective damage. Like that's not even. Con Sinistra này đi. Heatran, though, Con Sinistra khó chịu lắm. Gary, potentially Không có khắc chế nó giết nó khó vãi nồi. really hard to leave the Heatran in against Ursaluna without clicking that terrestrialization button. Yeah, sort of a spot now too where Ursaluna is at least slowly getting whittled down. It wasn't great damage, but Cresselia is not on the field right now to heal it, right? So the reverse leftovers are adding up a little bit, and you know, maybe you can find a way to pull this off. Like, you know, where one level of boosted attack with both the. Sao em thấy Lan Đỗ dùng toàn dạng thú mà không thấy dùng dạng còn lại á? Dạng thú nó có intimidate. Cái Lan Đỗ này nó mạnh là do ability intimidate mạnh mà. Dạng thường làm gì có intimidate đâu. Đây, Lando này này, đấy, ra intimidate phát, đối thủ điếc ngang luôn. Matcha gotcha. Going into the ghost type to reduce the damage from Machagacha coming out from Sinistra, which has been proving to be pretty annoying with this rage powder. Dạng thường bị cấm vì C4 bá quá. Ai bảo cấm vào nồi à? Định vậy. Ông đánh gì nhỉ? Ông đánh sâu đào à? And we saw that the Landorus was doing probably about a little bit over a quarter of damage with that terrestrialized Terra Blast. Ursaluna is looking pretty close to being in range of that plus a Machagacha from Sinistra. Yeah, I mean, this is a little more dangerous situation. I think Sinistra's likely to get in a battle where after that parting shot, I mean, it's not really going to do anything. So you kind of want to get the reset probably, but the problem with that is kind of as we've seen through this whole set, right? Well, nothing stopping Cresselia from going for a Lunar Blessing here where I don't think that it would pick up a knockout. Going for a trigger would be cheeky. Maybe you feel like Cresselia is going to go. Ursaluna cay lắm rồi, tôi cũng thấy cay. Khó chịu quá, cái cặp Sinistra với Lan Đỗ này, mẹ khó chịu vãi nồi. Earthquake cũng không được, mà Fakade cũng không được. Vào thế tiên thoái lưỡng nan. Ok, Trick Room. Ok, Trick Room. Định mệnh. Không cho đối thủ có Trick Room. Reverse. Xử lý gọi là ok, được. Hợp lý. Well, crucially, it hit into the protect, so you don't actually. Andrew didn't go all the way in. So you should have targeted Cresselia. Yeah, actually, kind of surprised he didn't, because I feel like, you've got all in there, right? I mean, he still forced the Ursula down anyway, so I guess it's fine, but. It's still real close. Yeah. Well, Grimmsnarl coming in now. Gary has to start setting up that reflect in order to protect against this Landorus. Rage powder này. And Landorus out on the field means after this rage powder and stomping tantrum connecting with the Grimmsnarl. Ooh, not enough to pick up the KO, and actually going to heal back a little bit of that with the Lunar Blessing. So Grimmsnarl is finally going to be able to set up the reflect. But we are at a weird position where we are at very staggered screens right now. So right now, after this turn, Gary will likely have both the reflect and the light screen up, but the light screen is going to expire well before the reflect, which means that this Heatran, now that Andrew has brought both types of attacking damage, may be able to actually make something happen. Khó chịu anh em ạ, khó vãi nồi. Reflex. Đấy anh em thấy không ạ? Gary sợ quá phải đổi mon. Tại vì là méo thể làm được gì. Sợ không đánh được, không cái sát thương được, phải đổi mon. Wanted to just get the Ursaluna in for free there, but you do now have the ability for Grimmsnarl to come back in and potentially reset the light screen if necessary. Ông này có cái mắt nạ nhìn đẹp vãi. Cresselia về và Azumarill. Lan Đỗ về. Con Azumarill này có Belly the Room không? There's the Azumarill out on the field as Sinistra switches in for the Landorus, takes the parting shot, so now parting shot is going to be able to choose a new Pokemon, either the Cresselia or the Ursaluna, either Moon Pokemon, to take the slot there. And maybe not the highest value parting shot on that. Maybe. Not quite. You get something, and the heat wave. Speaking of not highest value, missing the target you probably more want. Không đau. Unless you get a burn here, and nothing to be had. Yeah, no burn there on that. Không có hệ cỏ luôn, không có tê ra cỏ luôn. Wide on Cresselia.
But again, you have the light screen about ready to expire, and Heatran. Both Pokemon on Heatran is so threatened from coming in because Azumarill and Ursaluna both happy to deal with this Pokemon. Yeah, I think this is a situation too where it seems unlikely that Azumarill liệu có Belly the Room không anh em? Anh em có nghĩ không? much damage. I think especially switching is really dangerous here. Potentially, you don't really contest this belly drum very much, and Cresselia is in a position to get that Lunar Blessing onto it immediately. Yeah, Iron Hand's coming in instead of the Sinistra. Azumarill Belly the Room này. goes for the belly drum, cuts its hit points in half. Maximizes its attack at +6 now, eats its citrus berry, and now that little water rabbit is ferocious. Big damage possible coming out from that Pokemon, and actually good damage back on the heat wave, making up for that. Crit ạ. With a critical hit. Luna Blessing. Of course, that damage will be shrugged off thanks to the Lunar Blessing. Yeah, and the unfortunate part about this too is like you're not really stalling out the Trick Room here now, right? Where I don't think Azumarill cares where Aqua Jet's going to really chuck most of these Pokemon, and yeah, even if you go for like a fake out in the Azumarill now, Cresselia could just Lunar Blessing for free and get that health back, and you really do not want to be dealing with a full health. Fake cao, ok. Nope, and there is the fake out onto Azumarill as you said, and the Và so not quite Luna Blessing để hồi một đống HP. is looking extremely spooky. The light screen finally wears off on Gary's side. And you know what I just noticed? We have seen Cái game này nhây hai bên theo kiểu là mình không có gây được nhiều sát thương đấy anh em. Nên là đánh nó nhây vãi. Hai ông này tôi thấy đánh như thế này phải đánh đợi hết thời gian quá. Wild Charge. Not going to get it because of the protect, and there is another Lunar Blessing. So Cresselia finally has healed this Azumarill. Azumarill đã chính thức full HP. Mọi thứ đã quay trở lại bình thường rồi. Còn Azumarill chắc là sẽ tốc cao hơn Iron Hand đúng không? Giờ lấy Rock Fast. Matcha Gotcha. Đau đấy. Bơn ơi. Ây. Ghê. Ghê gớm anh em ạ. Mạng yếu anh em ơi. Vãi nồi mạng yếu. Hỏi chấm. Ok chính luôn mà. Cái này mạng tự nhiên mạng yếu này, đéo hiểu kiểu gì. Mà này có bị đứt cáp gì không? Không thưa bao nhiêu? I think it came at a pretty significant cost, right? Like, I'm a little puzzled by that play where, as it turned out, having a protective would have been better if you're going to go for the Trick Room there. I was expecting a Lunar Blessing, which I don't know if, again, I think they would have been pretty close whether that's a knockout or not anyway, but I think at that point, it doesn't matter if you get burned. 4 tiếng 30 mấy phút. And then, would have at least giving you the option of going for the attack. I mean, even Aqua Jet or something, you got to get something for that belly drum right now. That's a pretty staggering advantage, both in Pokemon and also in resources. Given up, you've got Trick Room up, but Ursaluna's not looking the healthiest over there at the moment. Yeah, it's at about a little under 50%. Ok, chúng ta sẽ tiếp tục nha anh em nhé. Vừa rồi mạng nó hơi lag tí. Chúng ta sẽ quay trở lại với game đấu. Ursaluna short đen này. Matcha Gotcha. Bơn luôn. Cái chiêu Matcha Gotcha này thì cái tỷ lệ bơn của nó là bao nhiêu vậy ta? Mẹ đánh 2 lần mẹ bơn cả hai. Bơn tỷ lệ bơn của nó 30% à? Tôi thấy cao vãi. 30%. Đấy, tôi đoán là tầm 30%. Đúng 30%. Bơn liên tục. Còn Cresselia có chiêu của Luna Blessing giải tất cả cái hiệu ứng trạng thái. Ngon vãi nồi. 30% lại còn AOE, chứng tỏ là power của chiêu thức bé. Ray Powder rồi. Earthquake connects on the Sinistra and the Sinistra alone. Again, only at +1, not at the +3 that it was before. And you can Not very effective. Ok. Mẹ cái cặp này nó nhây. Cặp Lando với lại là Sinistra đang có tường.
nên là sát thương không to. Đây, hết tường rồi đấy anh em. Bây giờ mới chính thức hết tường này. Bắt buộc phải ray powder, không là sợ pha KD. Đấy, bắt buộc. Hai thanh niên này chơi mẹ nhây. Alright, well here is another earthquake connecting with the Sinistra. Like we said, that's a 3-hit KO and that's only been 2 earthquakes. Không đủ đam giết Sinistra. Trying to pick up a cheeky KO there with Moonblast, but Sinistra holds on. Đau! Critical hit. And it is just Cresselia and Grimmsnarl. Disaster for Gary here at the end of game 2. Rồi, thắng rồi. Game đấu có kết quả. Có critical hit thì thanh niên Grim này cũng sắp chết nữa. Thì mọi thứ nó sẽ rất là đơn giản. Cancel. Một đều. Hai anh em mới vào, ok em nha. Nhớ để lại cho tôi một like phát nha. Sắp off stream rồi mà lại vậy vẫn có người vô. Chúng ta sẽ còn một game cuối nữa anh em ạ. Thua cuối game 3 và cũng sẽ là game cuối. Ok, chúng ta sẽ đến với lại là game thi đấu cuối cùng đi. Hai bên đã đổi mon này anh em ạ. Team của Andrew thì có cặp đôi chiên báo và Dragon Knight này, một cặp rất là nổi tiếng. Và team của Gary thì có Azumarill và Ogre. Đổi chiên báo về, lấy lan đỗ ra, intimidate. Này thì láo này. Aerial ấy. Oh! One hit KO. Lấy drop không đủ đam. Tại vì bị dính intimidate anh em nhé. Game này có vẻ đang nhanh rồi. Anh em ạ, game này tự nhiên đánh theo kiểu này, đánh theo phong cách này tôi thấy lại bắt đầu nhanh rồi. Saying as we were wrapping up the mid-game analysis there that it kind of feels like this is a 3 Pokemon team. So we've just gone straight to that mode. Perhaps if the final Pokemon is Grimmsnarl. I guess if not, yeah, I mean, the two attackers, the Cresselia could dish out some damage here, but sort of an awkward spot. I mean, at this point, I actually want to focus down the Cresselia and just have Rock slide. Oh no. Nhưng mà nhưng mà nó đã trích room được, ok. Azumarill có belly the room đúng không anh em? Yeah, I mean, this could be another belly drum angle too, right? Where Landorus also locked into Rock Slide, much less good when you were the last Pokemon moving instead of the first. So there is no way for Rock Slide and Trick Room for Scarf Landorus. Yeah, and I'm sure Aerial Ace would do a lot with if Chanpower were to switch back in and do the whole sort of ruin thing. Although I doubt it's enough to stop the belly drum. Might actually be. U-turn đổi mon. Còn Dragon Knight này nó đang sử dụng Aerial A rồi, nên là nó đã bị khóa chiêu. Tough spot. It's tough. You can also just Moonblast the dragon. I guess just knock it out. Yeah. So while Sinistra comes back in, Andrew did bring Sinistra này. No longer is Moonblast an option. Ui, Dragon Knight hồi 1 tấn HP. Rồi, hồi 1 tấn HP nhưng mà vẫn chết. Moonblast không đau. Giảm SP attack. Giảm SP attack nhưng mà cũng không ảnh hưởng gì lắm. He's clicked an attacking move. I think with every action he's had so far this game, complete opposite of the previous game, but it's kind of working here, right? Where Andrew brought a lot of really làm gì? Gary Lan đỗ ra lần 2. Azumarill hình như là hiện tại đang bị trừ 2 attack đúng không? Non vãi. Không dám đổi mon anh em ạ. Gary đang vào thế là không dám đổi mon, còn có 3 mon.
Terraslide hệ bay với combo Terra bay và Terra Blast. Đồ tây à? Ray Powder này. Ok, Terra Blast thành công này. Cũng khá là đau. However, với Luna Blessing thì con Cresselia nó vẫn có thể câu giờ được. Tuy nhiên câu giờ thì cũng... Đây, Belly the Room rồi đây anh em. Lúc đấy bị trừ 2 attack. Rồi Belly the Room cộng 6. Cuối cùng là chúng ta sẽ có là cộng 4. Còn cốc trà hệ gì á? Con cốc trà là hệ Ghost và hệ Grab. Luna Blessing đây. Hồi rất là nhiều HP luôn. Đây. Đây. Oh. Azumarill bây giờ khó chơi vãi. Còn có Mocha này này. Anh em ạ, có Mocha này này. Lao. Doki Helmet. Tạm biệt Sinistcha. Tạm biệt Azumarill. Luna Racing. Facadea. Không đủ đam giết Cret. Còn Cret trâu quá. Ok, mọi thứ quay trở lại bình thường này. Thôi xong rồi. Mọi thứ quay trở lại bình thường. Unreal khéo win rồi. Cái định mệnh đang xem hay quay cái lìn. Unreal chắc là thắng này đúng không anh em? Giờ không thắng nữa thôi, về đập đầu vào gối mà tự sát đi chứ. Này không xử lý được nữa thì cái định mệnh quay cái đây ra bữa lát. Ủa? Facadea này. Ok, đủ đam này. Giờ là 2-1. Tuy nhiên là chiến báo full HP. Phải đánh hay, phải hack não thì mới thắng được anh em ạ. Bên nào cũng vậy. Muốn thắng là phải hack được não. Còn không hack được não là thua. Đây bây giờ tôi có thể cái vẽ ra được tầm 3 kịch bản. Kịch bản để cho Gary thắng thì trích room thành công và rotate cho gấu. Đấy là trong kịch bản mà Gary có thể thắng. Còn kịch bản để cho Unreal thắng thì tên này giết chết con Cresselia. Đây. Đấy. Unreal win. No win, no life. Facadea. Thắng rồi, chiến báo win. Unreal win nhé anh em nhá. Không nghi ngờ gì nữa. Cốt một sức cơ bân để kết thúc trận đấu. Rất là dài, rất là nhây. Chiến thắng chung cuộc thuộc về Unreal với tỷ số là 2-1. Anh ấy đang rất là vui anh em ạ. Hôm nay thì chắc là đến đây rồi nhá anh em nhá. Ngày mai thì chúng ta sẽ cùng nhau quay trở lại để xem tiếp cái ngày thi đấu thứ hai. Ngày mai chúng ta sẽ xem những cái trận tứ kết rồi bán kết và chung kết.
để xem là ai sẽ trở thành champion của khu vực Sacramento nhé anh em nhá. Kiến giờ kém rồi nên là tôi cũng sẽ off stream ở đây thôi. Một lần nữa thì cảm ơn tất cả mọi người đã đến với buổi livestream hôm nay. Và hẹn gặp lại tất cả mọi người trong các buổi livestream tiếp theo cũng như là trong các video tiếp theo. Bye bye. Setting up this situation where Ursaluna was alone against Jin Pao that still had the focus sash intact. Really well played, really well maneuvered there at the end. I was, we were sort of watching them select their Pokemon